Chào mừng đến với loạt bài viết về cách sử dụng phúc lợi thực phẩm WIC tại cửa hàng tạp hóa. Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về những loại đậu và bơ đậu phộng khác nhau dành cho quý vị và gia đình. Những thực phẩm này chứa nhiều chất dinh dưỡng thiết yếu và là sự lựa chọn thay thế tuyệt vời cho thịt trong bữa ăn của quý vị. Hãy cùng tìm hiểu nhé! Với các phúc lợi thực phẩm WIC, quý vị có thể mua nhiều loại đậu sấy khô và đóng hộp cùng với bơ đậu phộng, đậu Hà Lan và đậu lăng. Những thực phẩm này giàu chất đạm, chất xơ và các loại vitamin và khoáng chất thiết yếu cần thiết cho sức khỏe tổng thể. Giả sử đây là bàn tóm tắt số dư gia đình của quý vị, trong đó có bơ đậu phộng, đậu Hà Lan, đậu và đậu lăng. Trong cột được cấp, quý vị sẽ thấy quý vị đã nhận được 3 hộp đựng, nghĩa là 3 hộp đựng chứa các loại thực phẩm này. Cột còn lại biểu thị rằng quý vị vẫn còn 3 hộp đựng bơ đậu phộng, đậu Hà Lan và đậu lăng có thể mua. Quý vị cũng có thể xem số dư thực phẩm trong ứng dụng eWIC. Số lượng này sẽ được cập nhật khi quý vị mua hàng tạp hóa bằng thẻ eWIC. Quý vị có thể tìm thấy số dư thực phẩm cụ thể của mình trong bảng tóm tắt số dư gia đình do cơ sở WIC cung cấp hoặc trong ứng dụng eWIC. Quý vị có thể chọn bất kỳ nhãn hiệu bơ đậu phộng nào từ 16 đến 18 ounce, cho dù quý vị thích loại béo ngậy, giòn, ít natri hay tự nhiên, tất cả đều được đáp ứng trong phúc lợi thực phẩm WIC dành cho quý vị. Quý vị có thể chọn bất kỳ nhãn hiệu hoặc loại đậu sấy khô, đậu Hà Lan và đậu lăng đóng gói 16 ounce nào, bao gồm cả loại hữu cơ. Lựa chọn từ nhiều loại đậu đóng hộp hữu cơ, nguyên vị hoặc ít natri miễn là có kích thước tối đa là 16 ounce, bao gồm các loại đậu như đậu đen, đậu gà, đậu đỏ và nhiều loại khác nữa. Tham khảo danh sách thực phẩm trong ứng dụng eWIC hoặc truy cập acewicfoodlist.com để biết thêm thông tin. Nhìn lại ví dụ trước, 3 hộp bơ đậu phộng, đậu Hà Lan và đậu lăng được cấp và có sẵn có thể mua. Mỗi mặt hàng đủ điều kiện được tính là một hộp đựng. Ví dụ, một lọ bơ đậu phộng, một gói đậu Hà Lan sấy khô và một gói đậu khô sẽ tổng cộng là 3 hộp đựng. Quý vị có thể kết hợp và ghép các mặt hàng với nhau tùy theo số lượng còn lại trong số dư của quý vị. Đối với đậu đóng hộp thì hơi khác một chút. Mỗi hộp đậu tối đa 16 ounce được tính là 1/4 hoặc 0,25 hộp đựng. Mua 4 hộp đậu tương đương với 1 hộp đựng cho phúc lợi thực phẩm này. Quý vị không cần phải mua toàn bộ trong một lần đi đến cửa hàng tạp hóa. Quý vị có thể mua bất cứ lúc nào trong tháng phúc lợi. Hãy nhớ rằng, những mặt hàng này có thể không nằm trong bất kỳ gói phúc lợi thực phẩm nào. Ngoài ra, không phải cửa hàng nào cũng có bán tất cả các thương hiệu. Kiểm tra danh sách thực phẩm WIC để biết thêm thông tin chi tiết và bảng tóm tắt số dư gia đình hoặc ứng dụng eWIC để biết tình trạng cung cấp của các chương trình phúc lợi thực phẩm WIC của quý vị. Nếu có thắc mắc khi mua sắm, đừng ngần ngại liên hệ với đường dây trợ giúp người mua sắm WIC Arizona theo số 1866 927 8390 hoặc eWIC Shopper Helpline @azdhs.gov. Nếu có thắc mắc về danh sách thực phẩm hoặc cách sử dụng phúc lợi eWIC, liên hệ với cơ sở WIC tại địa phương của quý vị.